Xin chào các bạn đã quay lại video tiếp theo của mình. Hôm nay mình hướng dẫn dùng phần mềm GBROEX để upload và download chương trình HMI của hãng Rofay. Đây là HMI Rofay. Model là GB-4301 TW. Nó có một cổng Ethernet, một cổng micro USB, cổng USB, cổng COM 1, cổng COM 2. Tiếp theo mình sẽ cắm cáp micro USB vào. Các bạn vào Device Manager, nó đã nhận được cái driver USB của HMI. Các bạn mở phần mềm GBROEX. GBROEX phiên bản là V4.09.120. Tiếp theo các bạn click vào Project, chọn Transfer Project, chọn Transfer Setting. Các bạn chọn cổng truyền thông là USB. Click Receive Project, chọn nơi lưu cái file upload. Các bạn đặt cái tên file upload. Click Save để upload. Upload hoàn thành. Các bạn vào Project, chọn Open, mở cái file vừa upload lên. Đây là cái giao diện HMI các bạn vừa upload lên. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn download. Click Project, chọn Transfer Project, chọn PC to Display.
các bạn đã download thành công. Ok, video hướng dẫn upload và download HMI của hãng Rofay của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, nhớ nhấn like và subscribe kênh của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.